that we are the one that's going to start your day right. Và như là tôi đã nói là tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ là những cái người mà bắt đầu một ngày mới thật là đúng đắn. Right. I hope that the last 3 days has made a bit of difference in your life now. Và tôi hy vọng rằng là 3 ngày vừa rồi nó đã thực sự là làm nên cái điều khác biệt ở trong cuộc sống của các bạn. Giving you some hope of what businesses can be done differently and better. Và đưa cho các bạn một cái nhìn rằng là khi mà làm kinh doanh ấy thì nó sẽ làm tốt hơn như thế nào. We started off with the ideas of mindset. Chúng ta bắt đầu từ một ý tưởng về tư duy. The 5 success resources that is needed to help you to stay confident. 5 nguồn lực hỗ trợ sự thành công để có thể giúp bạn thật sự là tự tin. And every moment of our life we are building it up. Và mỗi cái khoảnh khắc ở trong cuộc sống của chúng ta khi mà chúng ta xây dựng lên nó. We are reminding that all of us has got a unique X factors. Thì cần phải được nhắc nhở rằng tất cả chúng ta đều có nhân tố bí ẩn. Because we have our strength. Bởi vì chúng ta có cái điểm mạnh của chúng ta. We are unique of ourselves because we have got certain strengths in us. Chúng ta cực kỳ là độc đáo bởi vì là chúng ta từng người lại có một cái điểm mạnh. Irrespective of the background, where you come from, how you are being brought up, you will always have some kind of strength in you. Và dựa trên cái background, dựa trên những cái nền tảng, dựa trên những cái nơi nào mà bạn đến thì tất cả những cái đó nó sẽ tạo nên một cái điểm mạnh ở trong bạn nữa. And around us there will always be some kind of opportunity. Và bên cạnh đó ở xung quanh chúng ta luôn luôn có những các cái cơ hội khác nhau. So we keep our mind, we build our mind, we groom our mind like our life. Và thế nên là chúng ta giữ cái tâm trí của chúng ta xây dựng tâm trí của chúng ta và chúng ta trau chuốt cái tâm trí của chúng ta như là cái cuộc đời của chúng ta. Yeah, so we were also talking about the importance of attitude, right? Và tất nhiên là chúng ta cũng nói với nhau về cái tầm quan trọng của thái độ. You know the attitudes, mindset, you can remind yourself, mix around with the right people in the right community. Learn from the right persons. Và cái tư duy ấy, thì chúng ta cần phải là nhắc nhở bản thân, chúng ta cùng tiếp xúc với những cái người đúng đắn, cùng ở trong một cái môi trường đúng đắn. But attitude is everything, Nhưng mà thái độ là tất cả. It is important to understand, be aware before you can make any difference. Nó cực kỳ là quan trọng để cho các bạn có thể biết được rằng chúng ta cần phải nhận thức trước khi mà chúng ta có thể làm một cái điều khác biệt. Remember the 6 hierarchies of life. Hãy nhớ rằng chúng ta có 6 cái cấp bậc trong cuộc đời. We are irritated, we are affected, we are motivated by the important needs of our life. Chúng ta được thúc đẩy, chúng ta bị ảnh hưởng bởi những cái nhu cầu sinh tồn ở trong cuộc sống. And the 2 significant needs are egos and money. Chúng ta được thúc đẩy bởi cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc ở trong cuộc sống và hai cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc chính ở đây đó chính là tiền và cái bản ngã. It is important to be aligned. Thế nên nó cực kỳ quan trọng để cho chúng ta phải thực sự là được căn chỉnh. Because we got to be motivated by the right needs. Bởi vì là chúng ta cần phải được tạo động lực bởi cái sự thúc đẩy bởi cái sự nhu cầu đúng đắn. If our families needs our survival, securities and love, we get ourselves aligned to look for money. Vậy thì nếu mà cái cuộc đời của chúng ta nó vẫn đang đi tìm kiếm cho cái sinh tồn, cho cái sự an toàn hay là cho tình yêu thì chúng ta cần phải biết được rằng là chúng ta đang làm việc để có thể kiếm được tiền. Don't let our ego affect us because we got to be out there helping ourselves before we could help others. Đừng để cái tôi nó ảnh hưởng đến chúng ta bởi vì là chính chúng ta phải giúp chúng ta trước khi mà chúng ta đi giúp người khác. Yeah, all of us can be a millionaire. Tất cả chúng ta đều có thể trở thành triệu phú. But we need to be driven by the right values. Nhưng mà chúng ta cần được thúc đẩy bởi cái giá trị đúng. So it is so important that we must believe in whatever we do. Thế nên nó cực kỳ quan trọng rằng là chúng ta cần phải tin vào những cái gì mà chúng ta làm. Right? Believe drive passions. Và những cái niềm tin đó nó thúc đẩy những cái đam mê. You know why sometimes people naturally sells well? Và thường ấy, các bạn có biết tại sao một cách cực kỳ tự nhiên mà người ta cũng vẫn bán hàng tốt không? Because they are so passionate about what they do. Bởi vì là người ta cực kỳ đam mê ở những cái gì mà người ta làm. If they are just so passionate about what they do, they sell, right? Và khi mà người ta cực kỳ đam mê ở những cái gì người ta làm thì người ta cứ bán thôi. And with a little bit of good techniques. Và chỉ cần là một chút những cái kỹ thuật tốt thế thôi. Learning the right thing. Học được những cái điều đúng. We can be a super salesman. Thì với những cái điều đó chúng ta có thể trở thành một cái nhà bán hàng siêu. And of course, the last part of our attitude that is inside us is that we need
a goal. Và cái phần cuối cùng ở trong cái phần thái độ chúng ta cần ở trong chúng ta, đó chính là chúng ta cần một cái đích đến. No matter how, by the day, by the minutes, by the year, by our life, we need to have some kind of an objective. Và từng ngày hoặc là từng phút hoặc là ở trong cái cuộc đời của chúng ta thì chúng ta cần phải có được một cái mục tiêu. Do you have a goal today, for example? Ví dụ như ngày hôm nay bạn có cái mục tiêu, cái đích đến của bạn hay không? What difference do we want to make? Đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm? Right. What is it that we wanted to do to make our business better? Đâu là cái điều mà các bạn muốn làm để khiến cho cái doanh nghiệp của bạn nó trở nên tốt hơn? What is it that you want to get from Ken this morning? Đâu là cái điều mà các bạn muốn lấy, các bạn muốn học từ Ken ngày hôm nay? How is it when you learn you're going to apply to your current situation to make life better? Nhưng cái gì mà bạn học ấy thì bạn ứng dụng vào cái tình huống hiện tại như thế nào để khiến cho cuộc sống của các bạn tốt hơn? So it is just like a bird in our hands. Và nó giống như kiểu là một cái con chim ở trong tay của chúng ta. Think about this little bird in your hand. Hãy thử nghĩ về một cái con chim nhỏ ở tay của chúng ta. You hold it in your hand. Khi mà chúng ta giữ nó lại. You want it dead, you just squeeze it, you will be dead. Và nếu mà mình muốn nó chết ấy, thì mình chỉ cần là nắm lại và mình chỉ cần nắm lại thôi và nó sẽ chết. If you let it go, you will fly. Và nếu mà mình mà để nó bay ấy, thì mình mà để nó đi thì nó sẽ bay. So technically, we are like the bird in our own hands. Và nói một cách máy móc ấy, thì chúng ta như những con chim ở trong cái chính bàn tay của chúng ta. That's the reason why life doesn't happen by chance. Thì đấy là lý do tại sao mà cái cuộc sống của chúng ta nó không bao giờ xảy ra tình cờ cả. It is the choice that we made. Nó là những cái sự lựa chọn mà chúng ta đưa ra. And you know that what happens in our mindsets, in our attitude, will what create a certain kind of behavior in us. Và những cái gì nó xảy ra ở cái tư duy, ở cái thái độ, nó sẽ tạo nên những cái hành vi của chúng ta. So every minute, every second, every moment of your life, you must be aware. Thế nên là từng cái giây phút, từng cái khoảnh khắc ở trong cái cuộc sống của các bạn thì các bạn phải nhận thức được. Awareness is a very, very important part of change. Cái sự nhận thức là một cái phần cực kỳ quan trọng của cái sự thay đổi nữa. So what is change about? Vậy thì cái thay đổi nó là cái gì? That's what today we need to discuss. Thì đấy là cái việc mà ngày hôm nay chúng ta cần phải thảo luận. Yesterday we talked about fast result. Ngày hôm qua chúng ta đã nói với nhau về kết quả nhanh. The three ways to get to fast result. 3 cái cách để có thể đạt được kết quả nhanh. So we had a good discussions after that. Thế nên là sau đó chúng ta cũng có được một thảo luận khá là tốt. Particularly about selling. Đặc biệt là về bán hàng. Now remember, this whole program is nothing but to focus on how to improve our performance in our career, in our job, in our business. Và cái chương trình này của chúng ta nó không tập trung vào cái gì ngoài cái việc của chúng ta tập trung vào cái hiệu suất, làm như thế nào để có thể tăng được hiệu suất ở trong cái cuộc sống của các bạn, ở trong cái sự nghiệp của các bạn. I always think that life is simple. Tôi luôn luôn nghĩ rằng cuộc sống nó rất đơn giản. Sometimes we are the one that make it so complicated ourselves. Nhưng mà nhiều khi thì chính chúng ta làm cho nó phức tạp lên. Yeah, so just keep it simple always, have fun. Thế nên là hãy cứ giữ cho nó đơn giản thôi, hãy thực sự là cứ vui vẻ thôi. We just need to be clear in whatever we do. Chúng ta chỉ cần là rõ ràng ở những cái gì mà chúng ta làm. Sometimes we call it mindfulness. Và nhiều khi là chúng ta phải có được cái sự tỉnh thức. Mindfulness is about awareness. Cái sự tỉnh thức ở đây nó chính là cái sự nhận thức. You are aware that people have their strengths and weaknesses. Chúng ta nhận thức được rằng là mọi người đều có những cái điểm mạnh và điểm yếu. We have a choice to look at their strength instead of the weaknesses. Và chúng ta có cái sự lựa chọn rằng là chúng ta có thể nhìn vào điểm mạnh của họ thay vì chúng ta nhìn vào điểm yếu. Although the road now in Hanoi, where I am now, is quiet. Và các bạn có thể biết rằng tôi đang ở Hà Nội thì con đường ấy nó cực kỳ là yên ắng. But it's peaceful, right? Nhưng mà nó cũng rất là yên bình. So life is about how we look at it. Thế nên là cái cuộc sống ấy nó là cái cách mà chúng ta nhìn vào nó. And seriously, it's a choice that we make. Và nói một cách nghiêm túc thì đấy chính là cái sự lựa chọn mà chúng ta đưa ra. Now, when you understand that the three ways to get fast result. Vậy thì nếu bạn đã hiểu được về 3 cái cách để có thể đạt được kết quả nhanh. And I hope that yesterday the three ways of getting result. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm qua 3 cái cách để đạt được kết quả nhanh. Alright, do you remember what are the three ways? Thì các bạn có nhớ rằng 3 cái cách của chúng ta là gì hay không? Please remind yourself. Thì Please comment the three ways of getting fast result yesterday. Xin hãy nhắc nhở bản thân mình. Xin hãy comment xem 3 cái cách để đạt được kết quả nhanh mà chúng ta học ngày hôm qua là cái gì. Alright, we got three ways, remember? Hãy nhớ rằng chúng ta có 3 cách. Alright.
I'm looking at it now. Thank you for responding. Cảm ơn bởi vì tất cả những cái câu trả lời của các bạn. All right, that's good. You see that there are three ways that that we when we go out there to do our business, to sell. All right, we need to know that there are three different ways that make things happen. Vậy thì khi mà chúng ta đi ra ngoài kia mà chúng ta muốn làm điều khác biệt và chúng ta bán hàng á, thì chúng ta biết được rằng là có 3 cách để khiến cho mọi thứ nó xảy ra. And it works a little bit faster if we approach it that way. Và nó sẽ thành công một cách nhanh hơn nếu mà chúng ta tiếp cận cho nó theo một cách đấy. So we got a peddling, right? Thì đầu tiên chúng ta có bán dạo. The focus is only result and transactional. Và cái tập trung ở đây đó chính là tập trung vào kết quả và thường là nó bán hàng theo kiểu giao dịch. The need-based strategy, right? Tiếp theo là bán hàng dựa trên nhu cầu. And of course, the one stop. Và tất nhiên là cái dịch vụ một cửa nữa. Right? Whichever way there is a way to make us create results that we want. Và bằng cái cách nào đi chăng nữa thì nó cũng khiến cho chúng ta đạt được cái kết quả mà chúng ta muốn. Alright, then give me a high five. Vậy thì hãy đập tay với tôi. Alright, remember high five? Hãy nhớ rằng chúng ta có cái đập tay high five. Right, the first five is professional intelligence. Cái five đầu tiên đó chính là trí tuệ chuyên nghiệp. Second is financial intelligence. Cái thứ hai đó chính là trí tuệ tài chính. Remember, the third one is entrepreneurial intelligence. Và cũng hãy nhớ rằng cả cái thứ ba nữa là cái trí tuệ kinh doanh. Supports in our life. Cái thứ tư là chính là sự hỗ trợ ở trong cuộc sống. Emotional and mental health. Và cái cuối cùng đó chính là sức khỏe về thể chất và tinh thần. And if you are ready, then we now move on to what we call today. The session is about 3 ways to build trust. Vậy thì nếu mà các bạn đã sẵn sàng rồi thì cùng đi vào cái buổi học của chúng ta ngày hôm nay, 3 cái cách để có thể xây dựng được cái sự tin tưởng. Remember, when we are talking about business, one of the most important key skill that we need to be super good at is selling. Vậy thì hãy nhớ rằng khi mà chúng ta muốn làm kinh doanh, một cái kỹ năng mà chúng ta phải cực kỳ là tốt ở cái kỹ năng đó chính là bán hàng. Fine, we are always talking about self-motivation. Và đúng vậy, chúng ta nói rất là nhiều về cái việc là tự tạo động lực cho bản thân. Self-motivation make us excited, self-motivated, going out there to want to do it. Tự tạo động lực cho bản thân nó khiến cho chúng ta hào hứng hơn, tự tạo được động lực cho bản thân muốn đi ra ngoài kia và làm việc. You can attend a motivational talk. Các bạn có thể tham dự một cái chương trình truyền động lực. We can be motivated every morning, Và chúng ta cũng có thể là cũng có thể là tạo động lực mỗi buổi sáng nữa. You know what is the next important thing that we need to achieve? Vậy thì các bạn có biết cái điều quan trọng tiếp theo mà chúng ta cần đạt được là gì không? Is to take action. Đó chính là hành động. And to take action, you must aware what sort of actions you want to take. Vậy thì để mà hành động ấy, các bạn phải nhận thức được rằng là cái hành động nào mà chúng ta cần. What is your objective? Đâu là cái mục tiêu của chúng ta? So today we are talking about 3 ways to build trusted relationship. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta nói với nhau về 3 cái cách để có thể xây dựng được một cái mối quan hệ tin tưởng. Now these 3 ways of making relationship is a very, very common way. Và những cái cách này để có thể là làm nên những cái mối quan hệ là những cách cực kỳ chung. If you go to bookstore, nếu mà bạn đi ra những cái cửa hàng sách, you will always look at books that are saying consultative selling, and high trust selling, the art of high trust selling, the art of building trust. Vậy thì nếu mà các bạn đi ra ngoài kia và nhìn ở trong những cái cửa hàng sách, chúng ta luôn luôn là nhìn thấy những cái cuốn sách có tựa đề ra là bán hàng tư vấn, bán hàng theo kiểu tư vấn, bán hàng xây dựng mối quan hệ tin tưởng cao. You know that the world of sales is always talking about high trust, building trust. That's the reason why sometimes we forget about getting the result. Thì những cái mà ở trong cuộc sống ấy thường chúng ta chỉ có nghe người ta nhắc đến là bán hàng tin tưởng cao, xây dựng những cái sự tin tưởng. Thế nên là nhiều khi chúng ta sẽ quên những cái cách mà có thể đạt được kết quả nhanh. You know what? Most books that we read about. Và các bạn có biết không, hầu hết những cái cuốn sách mà chúng ta đọc talks about relationship selling. Nó đều nói về cái việc mà bán hàng dựa trên cái mối quan hệ. So that's the reason why yesterday's session is very important. Thì đấy là lý do tại sao mà cái buổi học ngày hôm qua cực kỳ quan trọng. Selling is really about getting the result. Bán hàng này thực sự là phải đạt được kết quả. It's whether you want it in a shorter term, like yesterday we are talking about, or a longer term. Nhưng mà chỉ là cái việc mà các bạn muốn nói là đạt ở trong cái thời gian ngắn hạn như là ngày hôm qua chúng ta nói, hay là chúng ta muốn đạt ở trong dài hạn. Whichever way, you got to get result.
Bằng cái cách nào đi chăng nữa thì các bạn cũng vẫn phải đạt được kết quả. You know that when I started my sales career, Và các bạn có biết không, khi mà tôi bắt đầu cái sự nghiệp bán hàng của tôi I don't have a lot of time. thì tôi không có nhiều thời gian. Every day I must get one sales. Mỗi ngày tôi đều phải bán được một hàng. If I don't get one sales, I will not have money. Nếu mà mỗi ngày mà tôi không bán được một đơn ấy, thì tôi không thể nào mà có tiền. And I'm very young. Và cái thời đó là tôi cực kỳ trẻ. I'm a startup. Tôi là một cái người khởi nghiệp. So what I do, I got no clients. Vậy thì những cái gì mà tôi phải làm, tôi không có khách hàng mà. So every day I focus on getting results. Thế nên là mỗi ngày tôi đều tập trung vào để đạt được kết quả. I focus on going on the street to make friends and to get people to buy from me. Và tôi tập trung vào cái việc mà tôi đi ra ngoài đường kia để có thể là kết bạn, làm quen và có thể là khiến cho mọi người mua từ tôi. And slowly I have got a lot of customers. Và dần là tôi có rất là nhiều khách hàng. When I have a lot of customers, I don't need to sell so hard to do cold calling anymore. Và khi mà tôi đã có nhiều khách hàng rồi thì tôi không cần phải bán một cách cực kỳ là điên cuồng, chăm chỉ để có thể là làm tiếp xúc với khách hàng lạnh nữa. So I started building high trust relationship. Và cái lúc đó là tôi bắt đầu xây dựng những cái mối quan hệ tin tưởng cao. I started to spend more time servicing my customers. Tôi dành nhiều thời gian hơn để có thể phục vụ khách hàng của tôi. And when I service my customer, the happy customer will continue to buy from me. Và khi mà tôi phục vụ thì những cái người khách hàng hạnh phúc, người ta lại tiếp tục là mua từ tôi. And slowly, it is the top customers that give me 80% of my business. Và dần luôn có những cái người khách hàng đứng đầu, người ta sẽ đưa cho tôi khoảng 80% của những cái thứ mà doanh số mà tôi làm được. Some of the customers even become follow me to become my salesperson. Mà thậm chí nhiều khi một số những cái người khách hàng người ta còn để người ta có thể trở thành những cái người của tôi, follow tôi để làm kinh doanh. So what am I doing? Vậy thì tôi đang làm cái gì? I started to focus on high trust relationship. Tôi bắt đầu là tập trung vào xây dựng những cái mối quan hệ tin tưởng cao. So you see that all of us move. Vậy thì các bạn thấy đấy, tất cả chúng ta đều có những chuyển động. Personally, I experience pedaling. Và theo một cái cách cực kỳ là cá nhân là tôi cũng đã trải qua những cái bán dạo rồi. I don't care. I go on the street. I knock door. Tôi không có quan tâm, tôi đi ra ngoài đường và tôi gõ cửa. After a while, I say no, enough. I need to focus on needs. Và sau một thời gian thì tôi nói rằng là không đủ rồi, tôi cần phải tập trung vào cái nhu cầu. I started to be smarter. Tôi bắt đầu là tôi thông minh hơn. I focus on people that is qualified. I qualify them and look like my potential customer. I approach them and I sell them. Và tôi tập trung vào cái nhu cầu, tôi tập trung vào cái việc mà tôi lọc và tôi phân loại khách hàng. Những cái người này là tôi lọc tôi xong rồi. Sau đó là tôi sẽ tiếp cận với những cái người đó và tôi bán cho họ. As I become more confident. Và bởi vì là tôi trở nên tự tin hơn. I started to look for different products. Sau đó là tôi bắt đầu là đi tìm kiếm một vài cái sản phẩm nó khác nhau đi. I become better and better because I'm able to sell more products. Và tôi trở nên tốt hơn bởi vì là tôi có khả năng để có thể bán nhiều sản phẩm hơn. Then after I have a lot of customers. Và sau khi mà tôi đã có rất là nhiều khách hàng rồi. I focus on building relationship because I know that keeping my top client will give me 80% of the business. Và tôi bắt đầu tập trung vào cái xây dựng mối quan hệ tin tưởng cao, bởi vì tôi biết được rằng là cái việc mà tôi phục vụ khách hàng tốt thì nó sẽ đưa cho tôi những cái người khách hàng hàng đầu, người ta đưa cho tôi 80% cái doanh thu. It is what we are talking about, the 20-80 rules. Thì đấy là những cái gì mà chúng ta nói về cái quy tắc 20-80. The rules of servicing the top 20 customers so that I could get 80% of my result. Vậy thì cái quy tắc rằng là tôi chỉ cần phục vụ khoảng 20% cái người khách hàng, là những cái người khách hàng đứng đầu thì tôi sẽ có được 80% kết quả. You know that's the reason why the world are always talking about high trust relationship. Cái thế giới nó luôn nói về những cái mối quan hệ tin tưởng cao. Because I know that the probability of selling to the old customers, the customers is 60% higher chance than trying to go on the street and go do cold call. Bởi vì là tôi biết rằng là cái xác suất bán hàng cho cái khách hàng mới, cái khách hàng hiện tại đó là khoảng 60-70% so với cái việc là bán hàng cho một cái người khách hàng mới, đó là 25-20%. Do you know that it actually costs 7 times more to try to get new customers than to retain the old one. Và các bạn có biết rằng là cái chi phí mà để có một khách hàng mới nó cao hơn gấp 7 lần so với cái việc là giữ lại một cái khách hàng cũ.
if I'm able to keep my more customer more, Và nếu mà tôi cứ tiếp tục là giữ chân được khách hàng của tôi nhiều hơn, I'm able to increase my profitability from 25% to 95%. thì có thể rằng là tôi tăng cái lợi nhuận của tôi lên từ 25 cho đến 95%. And I tell you that if you've got good customers, Và tôi nói với các bạn rằng nếu bạn mà có những cái người khách hàng tốt, 65% of the business will come from the existing business. vậy thì 65% các hoạt động kinh doanh của một cái công ty đến từ các nhóm khách hàng hiện tại. Alright, so you see that one more thing. Và còn một cái điều nữa, Loyal customers spend 67% more than a new one. và những cái khách hàng trung thành, người ta chi tiêu nhiều hơn 67% so với khách hàng mới. And when you have new customers, Và khi mà chúng ta có những khách hàng mới, 50% of your existing customer would want to try it. thì 50% của những cái người khách hàng hiện tại người ta muốn thử nó khi mà bạn có sản phẩm mới. So you see, it is really in this some little number here and there. It is actually very strategic, important that if you have a customer, you want to build loyalty with the customers. Vậy thì tất cả những cái số này nó nói cho chúng ta một cái điều rằng là nếu mà các bạn đã có khách hàng rồi thì các bạn cần phải xây dựng cái lòng trung thành của khách hàng. That is the reason why we always say that if you keep your customers, và đấy là lý do tại sao khi mà mình đồng ý với nhau rằng mình cần phải giữ chân khách hàng, there will be endless chain of business. thì nó là một cái business vô hạn. You can upsell and cross-sell them. Chúng ta có thể bán thêm hoặc là bán chéo họ. You know why it's upsell, right? You got one product, you keep increasing the values. Và các bạn biết gì thế nào là bán thêm phải không? Các bạn có một cái sản phẩm nhưng mà sau đó là các bạn cứ liên tục là tăng lên. Or you can cross-sell them, meaning that new product comes in, different product, you keep cross-selling them. Hoặc là chúng ta có thể bán chéo, rằng là một cái sản phẩm đi vào thì có thể là một vài những cái sản phẩm mới, chúng ta lại bán được cho họ những cái sản phẩm khác. You sell them a house. Và chúng ta ví dụ bán cho họ cái ngôi nhà. You cross-sell them into taking bank loans, taking loans from the bank for the house. Vậy thì khi mà chúng ta bán chéo, khi mà chúng ta bán cái ngôi nhà cho họ ấy, thì chúng ta còn bán chéo khiến cho người ta còn đi vay nợ ngân hàng nữa. Alright, do renovations for the house. Và làm những cái cải tạo cho cái ngôi nhà. Whatever it is, you can cross-sell them. Và dù bằng cái cách nào đi chăng nữa thì chúng ta vẫn có thể bán chéo cho họ. Yeah, a good customer will always refer you more people to sell to. Và những cái người khách hàng tốt thì luôn giới thiệu cho khách hàng cho bạn để có thể bán. And the next thing is that today it is so important to make sure that they give you the testimony. Và ngày nay ấy, cực kỳ quan trọng để có thể đảm bảo rằng là người ta đưa cho bạn những cái chứng thực. Because social media are very powerful. Bởi vì là cái mạng xã hội cực kỳ là mạnh mẽ, có sức mạnh. If you have good customers, nếu mà bạn có được một cái người khách hàng tốt, they will actually endorse you in the social media. Chính người ta còn chứng thực phản hồi cho bạn ở trên mạng xã hội. And they will keep on coming back. Và người ta cứ liên tục là quay lại. So today what we are talking about, ladies and gentlemen, is really to build how to build the high trust relationship. Vậy thì thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay chúng ta nói chuyện với nhau làm như thế nào để có thể xây dựng được những cái mối quan hệ tin tưởng cao. To make your business more profitable. Để có thể khiến cho cái doanh nghiệp của các bạn nó càng có lợi nhuận hơn. So today you need to know that these are the three ways that you can do it. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta biết được rằng đây có 3 cái cách để chúng ta có thể làm được cái điều đó. And the three methods of building your trusted relationship. Vậy thì đây chính là 3 cái phương pháp để có thể xây dựng nên cái mối quan hệ tin tưởng của các bạn. So I want to assure you all that look here, everyone can sell. Và tôi muốn nói với các bạn, tôi muốn đảm bảo với các bạn rằng là tất cả chúng ta đều có thể bán hàng. Indeed, everyone can do business và too. thực sự là tất cả chúng ta cũng đều có thể là làm kinh doanh nữa. If selling skill is the key skills of business. Nếu mà cái kỹ năng bán hàng là cái kỹ năng quan trọng ở trong làm kinh doanh. You see that there's a saying that if you are always selling, you will always make money. Và có một cái câu nói rằng là nếu mà các bạn luôn kiếm tiền thì nếu mà các bạn luôn bán hàng thì các bạn luôn kiếm được tiền. If you always be buying, you will be going broke. Nếu mà các bạn luôn mua hàng ấy thì có một ngày chúng ta cũng sẽ đổ vỡ. So make sure that your selling activity is always higher than buying activity. Thế nên là đừng có để cho chúng ta bị phá sản, bởi vì nếu mà tiêu xài nhiều, mua nhiều như thế thì chúng ta sẽ bị phá sản. Thế nên là hãy đảm bảo rằng là chúng ta kiếm được nhiều, chúng ta bán được nhiều hơn là cái việc của chúng ta mua. So ask yourself every day, how many times are you selling to a person a new idea, a new product,
or something. Vậy thì thử hỏi bản thân xem mỗi ngày chúng ta dành bao nhiêu thời gian để có thể là gặp một người mới, chúng ta dành bao nhiêu thời gian để có thể bán sản phẩm. How many times are you coming out money to buy something? Và bao nhiêu thời gian mà chúng ta bỏ tiền ra để chúng ta mua một thứ gì đó. If you're always selling, your selling activity is always higher than buying activity, you're quite safe. Nếu mà những cái hoạt động bán hàng của các bạn mà nó nhiều hơn những cái hoạt động mua hàng ấy thì các bạn khá là an toàn. If you're always buying and selling chuk chuk, you're sure gone. Nhưng mà nếu mà bạn luôn luôn là mua hàng nhưng mà bạn chỉ bán hàng một xíu xíu thôi thì chắc chắn là không được rồi. That's why most of us are in people business. Thì đấy là lý do tại sao tất cả chúng ta đều ở trong những cái business về con So người. that's the reason why, as long as you're with people, you'll be in business. Thì đấy là lý do tại sao mà miễn là các bạn cùng với con người thì đấy là các bạn đang ở trong cái kinh doanh. So let's look at these three ways of building high trust relationship in selling. So three ways of building high trust relationship. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta có 3 cái cách để có thể xây dựng được những cái mối quan hệ tin tưởng cao. Alright. The first way Cái cách đầu tiên is what we call counseling way. đó chính là cái cách mà chúng ta gọi là cái tham vấn. How do we counsel people? Làm như thế nào để chúng ta có thể là tham vấn cho người khác? You know that a counseling relationship is something that we always wanted to focus on building relationship. Vậy thì ở trong những cái mối quan hệ ấy, thì ở đây cái cách tham vấn ở đây đó chính là chúng ta luôn luôn là muốn xây dựng những cái mối quan hệ. Our focus is always in that person that we are talking to. Cái sự tập trung của chúng ta luôn luôn là ở trong cái người mà chúng ta đang nói chuyện. There's very little focus on selling the person. Nó rất là có ít những cái sự tập trung vào cái việc mà bán hàng. Because you focus, you think of the person first. Bởi vì là khi mà bạn tập trung thì bạn nghĩ về cái người đó trước. The second way is that you focus on planning. Và cái cách thứ hai đó chính là các bạn bắt đầu là lên kế hoạch. Think about what do you do in planning. Vậy thì bạn thử nghĩ về những cái gì mà các bạn làm ở cái việc lên kế hoạch. You got to step by step process a system. Và các bạn cần phải từng bước một ở trong cái hệ thống quy trình. To help a person to solve problem. Để có thể giúp đỡ cái người đó để có thể giải quyết vấn đề. Of course, in selling, it's all about solving people problem, Và right? tất nhiên là ở trong bán hàng ấy, nó đều là cái việc mà chúng ta giúp đỡ người khác giải quyết vấn đề. When there's a problem, there will be there's a sales pitch. When there is a problem from the buyer, that's where we go in and sell, right? Vậy thì bởi vì là nếu mà cái người khách hàng người ta có vấn đề thì đấy là cái lúc mà chúng ta đi vào và chúng ta giải quyết mà. Of course, the last method is providing advice. Và tất nhiên là cái phương pháp cuối cùng ấy, đó chính là cái việc mà chúng ta đưa ra những cái lời khuyên. What are we talking about advisory? Khi mà chúng ta nói đến cố vấn ấy, là chúng ta nói đến cái gì? Basically, you form a relationship with the other person. Và thường ấy là chúng ta sẽ tạo nên cái mối quan hệ với một cái người khác. And guide them. Và có thể dẫn dắt họ. Guide them to achieve their objective. Và dẫn dắt họ để có thể đạt được cái mục tiêu. Alright, they look at you as a master. Người ta nhìn với bạn với một cái ánh mắt của một cái chuyên gia. As somebody that they respect and they will respect you. Một số những cái người ấy, người ta sẽ tôn trọng các bạn. So we provide advisory. Thế nên là mình mới đưa ra cho người ta những cái lời khuyên. So in every way, sometimes when we are becoming more and more successful, people want us to be the advisor. Vậy thì nhiều khi ấy là chúng ta thành công ở trong cuộc sống thì người ta muốn chúng ta trở thành cái nhà cố vấn cho. They will try to as much as possible develop a longer term relationship with us. Người ta sẽ cố gắng là để có thể là làm những cái mối quan hệ, người ta sẽ cố gắng xây dựng những cái mối quan hệ dài hạn với chúng ta. So there are three ways that you can build a high trust relationship. Thế nên là có 3 cái cách để chúng ta có thể xây dựng lên cái mối quan hệ tin tưởng cao. And normally when we build a business relationship with people, và thường ấy là chúng ta xây dựng những cái mối quan hệ với người khác. If you think about trust, và nếu mà chúng ta nghĩ về những cái sự tin tưởng ấy, you think about longer term relationship. Nếu mà chúng ta nghĩ về những cái mối quan hệ trong dài hạn, what we are talking about is really these three ways of forming it. Vậy thì những cái gì mà chúng ta nói với nhau đó chính là cái cách mà chúng ta hình thành nên. And having to say this, it is so important to be able to be looking at how you can move towards it. Vậy thì để mà nói đến cái điều này thì các bạn cần phải nhìn vào cái cách là làm như thế nào để mình có thể hướng tới cái điều đó. What are the skills that you need? Đâu là những cái kỹ năng mà các bạn cần? Where is the point that you should focus most? Đâu là những cái điểm mà các bạn cần phải tập trung? Remember that in order for us to
do something, we must put ourselves into a situation. Hãy nhớ rằng là để cho chúng ta có thể làm được cái điều gì đó thì chúng ta cần phải đặt bản thân mình vào trong cái tình huống. Or we got to put ourselves into a process. Hoặc là chúng ta phải đặt bản thân mình vào trong một cái quá trình. And you know that business process is about find, win, keep. Và các bạn biết không, cái ở trong cái quá trình kinh doanh ấy nó là tìm kiếm, chiến thắng và giữ chân. Alright, you need to find your customer, right? Các bạn cần phải tìm cái người khách hàng của mình. You need to win them. Các bạn cần phải chiến thắng họ. You need to keep them. Và các bạn cần phải giữ chân họ. So you notice that these three methods of it are really focused on something that you wanted to build that relationship. Thế nên là đây chính là ba cái phương pháp mà chúng ta sẽ có thể để xây dựng được cái mối quan hệ. The first three ways of peddling, need-based selling, and one-stop is just getting the result and move on. Vậy thì cái cách đầu tiên ấy, đó chính là cái cách bán dạo, rằng là chỉ có đạt được kết quả và sau đó là tiến lên đi tiếp. If you wanted to be a counseling person, a planning and advisory person, you tend to focus on very different things. Vậy thì nếu mà các bạn là những cái người mà theo cái kiểu tham mưu hoặc là tư vấn ấy, cố vấn ấy, thì các bạn tập trung vào những cái thứ rất là khác. And this is the reason why we need to understand what are the techniques that we need to change to. Vậy thì ở cái lúc này thì chúng ta mới cần biết rằng là đâu là những cái kỹ thuật mà chúng ta cần phải thay đổi nữa. Because this is who we are. Bởi vì là đây là cái là chúng ta là ai. We wanted to build relationship. Và chúng ta muốn xây dựng được cái mối quan hệ. We at least need to know what we want to change towards to. Thì ít nhất chúng ta cũng cần phải biết được rằng là chúng ta cần phải thay đổi đến cái gì. Then we know what sort of skills we need to learn. Thì đấy, cái lúc đó chúng ta mới biết được rằng là chúng ta cần học những cái kỹ năng gì. And we know what the skills to learn, then you obviously got to take actions, right? Và khi mà chúng ta biết được những cái kỹ năng mà chúng ta học thì lúc đó thì chúng ta mới có thể hành động được. Continue to discipline ourselves so that we can get the result that we want. Và cứ liên tục để có thể có được cái sự kỷ luật cho bản thân thì từ đó chúng ta mới đạt được cái kết quả mong muốn. So I'm going to quickly go through one skill at a time. Vậy thì tôi sẽ đi qua từng cái kỹ năng. Let's start with the counselor. Đầu tiên đó, hãy cùng bắt đầu bằng cái người đầu tiên, đó chính là cái người tham vấn. Now, the counseling person normally in a business process need to be very strong at this 4 point of engagement. Vậy thì cái người mà làm công việc tham vấn cho chúng ta, người ta sẽ phải cực kỳ là giỏi ở trong 4 cái điểm này. The first one is the ability to build rapport and trust. Cái đầu tiên ấy, đó chính là cái khả năng để có thể xây dựng được lòng tin và mối quan hệ. You tend to be very interested in how to make the person trust you very quickly. Và mình phải thực sự là làm như thế nào để khiến cho cái người đó, người ta tin tưởng vào mình thật là nhanh. So normally a lot of you guys would have learned about NLP, right? Và tôi biết rằng nhiều người trong số các bạn học về NLP. You know the counselors most of the counselor would really want to learn what is NLP about. Vậy thì một số những cái nhà tư vấn, những cái nhà tham vấn ở đây, người ta thực sự là muốn học là về NLP nó là cái gì. You know the NLP sometimes teaches people to cry, to laugh, to think about certain pain point, and then the persons react to it. Và khi mà chúng ta nói về NLP là nhiều khi người ta sẽ khiến cho người ta khóc, khiến cho người ta cười và chạm vào những cái nỗi đau, và nhiều khi khiến cho người ta cảm thấy buồn về điều đó. The counselor always make the person see the pain point. Như thường ấy là những cái người tư vấn, những cái nhà tham vấn này, người ta sẽ khiến cho cái người đấy, người ta nhìn thấy được những cái điểm đau. And they will observe. Và they will observe that this person are reacting and responding to it. Và sau đó là người ta nhìn thấy rằng là cái người này, người ta phản hồi và người ta đưa lại cái câu trả lời cho cái sự nỗi đau đó. Yeah, so this sort of skills to build connection by the counselor using the counseling skill is very important. Vậy thì cái kỹ năng này chúng ta sử dụng cái sự kết nối để có thể là có được những cái kỹ năng về tham vấn, đấy là cực kỳ quan trọng. Yeah, so if you are counseling a person, và nếu mà bạn đang tham vấn cho một người, this point of engagement and the skill is very critical. Thì ở trong những cái điểm gắn kết này và những cái kỹ năng cực kỳ là quan trọng. And the trouble is this, or the good thing is that counselor don't focus on closing sales. Vậy thì có một cái điều nữa, đó chính là cái người nhà tư vấn ở đây, người ta không tập trung vào bán hàng, Remember, người ta không tập trung vào chốt sale. Remember, it is good and it is also bad. Và các bạn hãy nhớ rằng cái điều này nó vừa tốt mà nó vừa xấu. You make your client
trusted you more. Và chúng ta khiến cho cái người khách hàng của mình tin tưởng vào mình nhiều hơn. Because you want them to feel that I'm not here to sell you anything. Bởi vì là mình khiến cho họ cảm thấy rằng là mình ở đây không phải là để bán gì cho họ cả. I want you to understand that I'm more care for you than trying to do business. Và mình khiến cho họ cảm thấy rằng là tôi ở đây bởi vì là tôi quan tâm đến bạn nhiều hơn là cái việc mà làm kinh doanh. Is there anything wrong? Vậy thì có gì sai hay không? I don't think there's anything wrong. Thì tôi không nghĩ là có cái gì đó sai đâu. The only problem is that you don't just close sales if it's sales. Chỉ có một cái vấn đề đó chính là bởi vì là chúng ta đang bán hàng nhưng mà các bạn lại không chốt sale thì đấy là một vấn đề. So what you see, so in winning sales is this, that the problem with counseling is that the focus is never in sales. Vậy thì ở trong bán hàng ấy thì một cái vấn đề của cái người này đó chính là cái sự tập trung ấy không bao giờ là chốt cả. So that's the reason why you notice that yesterday there's this friend of us that asked about, hey, I'm a counselor. Thì các bạn hãy nhớ rằng ngày hôm qua chúng ta có một cái người bạn nói rằng là, ê, tôi là cái nhà tư vấn. How do I close sales? Làm như thế nào để tôi có thể chốt được sale? So you notice that if you are doing counseling, you got a different kind of relationship with the customer. Vậy thì chúng ta mới nhận ra được rằng là nếu mà chúng ta đang tư vấn, đang làm tham vấn ấy, thì chúng ta đã có một cái mối quan hệ với khách hàng. There's no wrong or right, but it is good. Cái điều đó nó không đúng hay sai nhưng mà nó tốt. Now, when you start thinking about, no, I need to have fast sales. Nhưng mà nếu mà chúng ta bắt đầu là nghĩ rằng là không, tôi cần phải có được kết quả một cách nhanh chóng, có được cái sale một cách nhanh chóng. So the chances is that you need to move towards the transactional, right? Vậy thì cái cơ hội bây giờ đó chính là các bạn phải dần dần chuyển sang cái bán hàng theo phương thức giao dịch. So the importance of being aware. Awareness is important. Vậy thì bây giờ là cái sự quan trọng của cái việc nhận thức. Once you understand this, it's easier for you to switch yourself to get the result that you want. Vậy thì một khi mà các bạn đã hiểu về cái điều này là cái lúc mà các bạn có thể là chuyển đổi bản thân mình đến những cái thứ mà các bạn muốn. Example, you are practicing counseling all the time. Ví dụ như bạn là một cái người tham vấn mà because you are naturally a person that want to connect with people and build high trust. Bạn là một cái nhà tham vấn một cách tự nhiên bởi vì là các bạn là một cái nhà tham vấn một cách cực kỳ là thực hành, bởi vì là các bạn lành nghề. Bởi vì tại sao? Bởi vì là chính bản thân các bạn một cách tự nhiên là các bạn luôn luôn là có được cái niềm vui khi mà tiếp xúc với con người. But you need to aware that at some point I need to be a painter. Nhưng mà chúng ta cần phải biết được rằng là ở một số điểm chúng ta cần phải trở thành một cái người họa sĩ. I need to solve the problem very quickly. Chúng ta cần phải giải quyết vấn đề một cách nhanh chóng. Then I need to be a need-based salesperson. Thì cái lúc đó thì chúng ta cần phải trở thành một cái người bán hàng theo kiểu tập trung vào những cái nhu cầu. Then what? When you keep the customers. Vậy thì cái điều gì tiếp theo khi mà chúng ta giữ cái người khách hàng? You know that your ability to service the customer long term is very key. Vậy thì những cái khả năng để có thể giữ chân khách hàng ở trong dài hạn nên nó là chìa khóa. And very often we always focus on how to connect with the customers regularly. Và thường ấy là chúng ta sẽ bắt đầu nghĩ về cách làm như thế nào để có thể kết nối với khách hàng một cách thường xuyên. And you must remember that actually you probably will need what we call a CRM system. Và thường là chúng ta sẽ bắt đầu là cần một cái hệ thống CRM. If you need to build a long-term relationship, it is important to have a system. Nếu mà chúng ta muốn xây dựng một cái mối quan hệ có cái độ dài hạn thì nó là quan trọng để chúng ta có một cái hệ thống. A counseling approach of a person's focus on really long-term relationship. Cái cách mà tiếp cận theo kiểu tham vấn ấy, nó thực sự là theo cái cách mà mối quan hệ trong dài hạn. And the thing is that you always wanted something where the customer are so happy with you, they will refer people to you all the time. Và bên cạnh đó các bạn cũng muốn tập trung vào một cái điểm đó chính là nếu mà cái người khách hàng người ta hạnh phúc với bạn, người ta vui vẻ với bạn thì người ta sẽ bắt đầu giới thiệu cho bạn. So this 4 point of engagement is a very critical skill of a counseling strategy. For counselors. Vậy thì những cái điểm ở trong này, ở trong cái quy trình gắn kết khách hàng thì đây là những cái điểm và những cái kỹ năng cực kỳ là cần thiết cho cái người tham vấn này. So remember that when at certain time you wanted to engage people and get them to really trust you and believe you, these are the 4 points of a contact that you need to build to be effective in your business. Vậy thì hãy nhớ rằng khi mà chúng ta tiếp xúc với một người nào đó mà chúng ta muốn rằng họ tin tưởng và họ tin chúng ta thì đây chính là cái phương pháp mà các bạn có thể xem.
The next way is actually a planning way. Và cái cách tiếp theo đó chính là cách lập kế hoạch. You know there are a lot of customers sometimes like us because we plan very well for them. Các bạn có biết được rằng nhiều khi cái người khách hàng người ta thích chúng ta lắm bởi vì là chúng ta có thể lập kế hoạch cho họ. Now in a sales process, Và ở trong cái quá trình bán hàng, if you wanted to be able to be very effectively doing a planning business, nếu mà chúng ta muốn thực sự là làm lập kế hoạch một cách hiệu quả. For example, whether you buy house, sell insurance, or even supplements or teaching. Và kể cả là các bạn có mua những cái ngôi nhà hoặc là các bạn bán bất động sản, bán những cái thực phẩm chức năng hay là dạy học. You wanted to present, you know that becoming a planner is very important. Thì các bạn biết được rằng là cái việc mà trở thành một cái người lập kế hoạch ấy là cực kỳ quan trọng. So when you have a leads, vậy thì khi mà các bạn đã có được cái khách hàng rồi, you need to have a very good skill and you need to be your ability to qualify the person is very key. Vậy thì khi mà mình đã có khách hàng rồi thì cái khả năng của các bạn để có thể lọc, để có thể phân loại khách hàng là cực kỳ quan trọng. Because as a planning person, you need to know that the person has got a certain profile of pain point for you to plan. Bởi vì là để mà có thể lập kế hoạch cho họ thì các bạn cần phải biết về họ và các bạn biết rằng là họ có những cái điểm đau như thế nào để có thể là lên kế hoạch cho họ mà. So your ability to do research is very important. Thế nên là cái khả năng để có thể là làm những cái nghiên cứu ấy cực kỳ là quan trọng. And you need to be able to prepare very, very completely. Và tất nhiên là chúng ta cũng cần phải chuẩn bị một cách thực sự là kỹ lưỡng. And normally your presentation skill got to be very, very comprehensive. Thường ấy là cái bài thuyết trình của các bạn nó sẽ thật là toàn diện và bao quát. And you know very well that when you wanted to complete the job, you want to keep the customers, you need to make sure that everything that he buys, you have got to be able to deliver it with clear understanding by the buyers. Và khi mà chúng ta đang đến cái quá trình này rồi, khi mà khách hàng đã mua hàng từ chúng ta rồi, thì cái bước tiếp theo chúng ta phải đảm bảo một cái điều rằng là chúng ta phải giao cho khách hàng những cái thứ mà chúng ta đã hứa, với cái sự cực kỳ là hiểu tường tận về những cái gì. Khách hàng phải hiểu tường tận được những cái gì mà khách hàng sẽ nhận được. What are the important skills when you are practicing planning skills? Vậy thì đâu là những cái kỹ năng cần thiết khi mà các bạn thực hành cái kỹ năng lên kế hoạch này? It's really to get referrals. Đó chính là thực sự là chúng ta phải có được cái sự giới thiệu. And making sure that the persons that buy from you appreciate what you do. They give you the endorsements to get more referrals. Và phải đảm bảo rằng là những cái người mà người ta mua từ bạn ấy, người ta phải thực sự là tôn trọng, thực sự là đánh giá cao những cái gì mà người ta làm, các bạn làm được cho người ta. Thế nên là từ đó người ta đưa cho những cái sự giới thiệu, sự phản hồi chứng thực. So what sort of business that you need to do to plan? Vậy thì cái kiểu kinh doanh nào mà các bạn cần phải làm để các bạn có thể lập kế hoạch? Maybe you're selling more high value product. Có thể là các bạn bán những cái sản phẩm chất lượng cao, giá trị cao chẳng hạn. That needed you to have planning skill. Mà nó sẽ cần các bạn có được những cái kỹ năng lập kế hoạch. But having a planning skill is very general. Nhưng mà cái việc chúng ta có cái kỹ năng lập kế hoạch thì nó rất là chung. You need to, whenever you have a lead, you need to know what to do. Vậy You thì need to know what to be good at. hãy nhớ rằng một khi mà chúng ta có những cái người khách hàng rồi thì chúng ta cần phải biết được rằng là chúng ta cần phải làm gì và chúng ta cần phải tốt ở những cái điểm nào. When you have a customer already bought from you, nếu mà chúng ta có những cái người khách hàng mà người ta đã mua từ chúng ta rồi, how you become very effective in your referral skill? làm như thế nào để mình trở nên thực sự là hiệu quả ở trong cái chiến lược về giới thiệu? So are you okay so far? Vậy thì các bạn có ok không? Give me a high five is okay. Nếu mà các bạn mà ok thì hãy cho tôi high five, đặt tay với tôi. Alright. Good. These are basically a high trust relationship methods. Vậy thì nói một cách cơ bản thì đây chính là một cái cách để có thể bán hàng theo kiểu xây dựng một mối quan hệ tin tưởng cao. Now, the next one is what we call an advisory approach. Và cái cách tiếp theo là cái cách chúng ta gọi là tiếp cận theo kiểu tham vấn, theo kiểu là cố vấn. Now, this is the part where I think the Vietnamese word has got some confusion. Và tôi biết được rằng là ở trong một số những cái từ như thế này thì những cái từ ngữ Việt Nam nó sẽ có một vài những cái phần mà nó chưa được sáng tỏ ở đây. One is we were comparing between the consultants and an advisor. Thường là chúng ta sẽ bắt đầu là so sánh cái việc mà cái người consultant và cái người advisor đó là cái gì. We call it consulting, Mà cái đó là chúng ta gọi là cái tư vấn á. And advisory. Và cái đưa ra lời khuyên là cái cố vấn á. Now this skill is about advisory because we are creating long-term relationship. Vậy thì ở cái kỹ năng này là các bạn đưa ra được cái sự cố vấn bởi vì là các bạn đã có cái mối quan hệ ở trong dài hạn. Now I want to clarify what is consulting. Vậy thì tôi muốn là đưa cho các bạn biết rằng là cái việc
Consulting is about a customer engage us for a period of time to do a certain job. Now, so that is what consulting do. Vậy thì một cái người nhà tư vấn ấy thì người ta sẽ làm cái gì? Người ta sẽ bắt đầu là tập trung. Now, what does a consulting do? I just want to touch lightly and I focus on advisory. Vậy thì tôi muốn là chỉ có chạm thật ngắn gọn là một cái người tư vấn người ta làm cái gì và sau đó là chúng ta sẽ tập trung vào cái cố vấn. Yeah, if I'm your consultant, nếu tôi là một cái nhà tư vấn của bạn, I focus on only a project. Tôi chỉ có tập trung vào một cái dự án thôi. I finish, I go. Khi mà tôi kết thúc thì là tôi xong, tôi đi. Now, let's go now focus on advisory. Và bây giờ tập trung vào cái tham vấn của vào cái cố vấn của chúng ta. Advisory is a very high trust relationship strategy. Cái tiếp cận theo cái kiểu cố vấn ấy là những cái chiến lược mà tập trung vào những cái mối quan hệ tin tưởng cao. As an advisor, we wanted to create a long-term relationship. Với cái tư cách là một cái người cố vấn thì chúng ta muốn tạo ra được một cái mối quan hệ ở trong dài hạn. So that my client will always come back to me and ask me to do more things. Thế nên là những cái người khách hàng của tôi có thể là có thể quay lại với tôi để có thể mua được nhiều thứ hơn. Because I'm the advisor. Để có thể là xin được lời khuyên nhiều hơn bởi vì là tôi là cái người đưa ra lời khuyên mà. That is the reason why advisors, when you become an advisor of our clients. Thế nên là nhiều khi nếu mà chúng ta mà là cái người cố vấn cho cái khách hàng của chúng ta, whether it's technical, whether it's personal problem, they will always look to us. Thì kể cả nó là những cái vấn đề hay là nó là những cái mà người ta cần thì người ta sẽ bắt đầu là tìm kiếm chúng ta. I always say that advisory is the highest level of selling. Và tôi cũng thường nói rằng là cái việc mà cố vấn ấy nó là cái mức cao nhất của cái bán hàng. It's what we call the highest values of selling. Đấy là cái mà chúng ta gọi là bán hàng theo cái giá trị cao nhất. When you become an advisor of your customers. Khi mà các bạn trở thành cái người cố vấn của cái người khách hàng của mình. Yeah, so I hope that you are clear with what advisory is about. Vậy thì tôi hy vọng rằng các bạn thật sự là rõ ràng về những cái gì, về cố vấn nó là cái gì. Remember, long-term relationship. Hãy nhớ rằng những mối quan hệ ở trong dài hạn. Very high value relationship with your customer. Where customer got problem, they look for you for advice. Và một cái mối quan hệ dài hạn với khách hàng, và khi mà cái người khách hàng người ta có vấn đề thì bất kể là cái gì đi chăng nữa thì người ta đi tìm đến bạn để người ta xin cái lời khuyên. Of course, when you are advisor, you must high level of knowledge. Và tất nhiên là khi bạn có thể đưa ra lời khuyên ấy, thì là các bạn là những cái người mà có kiến thức cao. You must be effectively able to let them know that I can build relationship and I also can provide you with planning advice. Và các bạn phải khiến cho người ta cảm thấy rằng là tôi có thể là xây dựng một cái mối quan hệ với bạn nhưng mà tôi cũng có đủ kiến thức để có thể đưa cho các bạn những cái lời khuyên. So you notice that as an advisor is a combination of counseling skill and planning skill. Vậy thì nếu mà các bạn để ý thì các bạn có thể biết được rằng là cái người cố vấn này người ta sẽ làm cái sự cố vấn nó là cái tổng hợp của những cái kỹ năng về tham vấn và kỹ năng lên kế hoạch. In the same way, preparation is very important when you become an advisor of a person. Vậy thì ở một cái cách tương tự thì là cái việc của chúng ta chuẩn bị cực kỳ là quan trọng khi mà chúng ta có thể cố vấn cho một người nào đó. And you always try to reinforce relationship. Và chúng ta cố gắng luôn luôn để có thể là nhấn mạnh để có thể làm mạnh mẽ hơn cái mối quan hệ. You want to keep up with building trust with a person. Chúng ta luôn luôn là muốn tăng cường cái sự tin tưởng của cái người đó. And you make sure that the solutions are well delivered. Và sau đó chúng ta đảm bảo được rằng là những cái giải pháp ấy thì nó được chuyển giao một cách thật là tốt. You have a solid customer relationship management system. Bên cạnh đó thì các bạn cũng có được một cái mối quan hệ, có được những cái quản trị khách hàng rất là tốt. And as an advisor, you must always focus on how to get referral, upsell, cross-sell, and getting endorsements for your services. Và với một cái người mà nhà cố vấn thì các bạn luôn luôn là cũng tập trung vào cái sự giới thiệu, bán thêm bán chéo và phản hồi chứng thực từ khách hàng. Now, remember there are many steps in the sales process. Hãy nhớ rằng có rất là nhiều cái bước ở trong cái quá trình bán hàng. This is the 5 steps that you got to do very well if you wanted to become an advisor of the other person in business. Thì đây là những cái cách mà các bạn cần phải làm thực sự là tốt nếu mà các bạn muốn cố vấn ở trong cái kinh doanh, cố vấn cho khách hàng ở trong kinh doanh. Yes, today we are talking about the 3 ways of building high trust relationship. Và đúng vậy, ngày hôm nay chúng ta đã nói với nhau về 3 cái cách để có thể xây dựng nên một cái mối quan hệ tin tưởng cao. So you see that
in businesses, there are 6 different ways to do our business. Vậy thì các bạn có thể thấy được rằng là ở trong kinh doanh ấy thì chúng ta sẽ có 6 cái cách khác nhau để có thể làm kinh doanh. Why I always says that selling is such a wonderful career for me, yeah? Lý do tại sao mà tôi nói rằng là cái việc bán hàng ấy nó là một cái sự nghiệp cực kỳ là tuyệt vời đối với tôi. Because I treat this business like a challenge, yeah? Bởi vì là tôi coi cái business này như là một cái thử thách vậy. Every person that I talk to, I need to be different. Và mỗi cái người mà tôi nói chuyện với họ ấy, thì tôi cần phải khác đi. And I need to be good at the different roles that I play. Và tôi cũng cần phải cực kỳ là tốt ở những cái vai trò khác nhau mà tôi đóng. If I have a high value customers, Nếu mà tôi có những cái khách hàng mà giá trị cao, I want to be his advisor. thì tôi muốn là trở thành cái người cố vấn của anh So ấy. that I can more and more business. Thế nên là sau đó là tôi có thể là kiếm được nhiều business, nhiều cái kết quả hơn từ cái người này. And I tell you that loyal customers give us more business. Và tôi nói với các bạn rằng là những cái người khách hàng trung thành thì luôn luôn đem đến cái cơ hội trong kinh doanh cho chúng ta. And there are some customers that they don't want you to be advisor. Và tất nhiên là có những cái kiểu khách hàng người ta không muốn các bạn trở thành cái người cố vấn. They want you to just come down, do the research for me, tell me what to do, I'll get it done for you. Và người ta chỉ muốn là đến đây có thể là làm cái nghiên cứu cho tôi và xong đó là tôi sẽ để làm cho nó xong. So as a planner, you need to be very good at a certain point of engagement. Vậy thì với cái tư cách là cái người lập kế hoạch thì chúng ta cần phải cực kỳ là giỏi ở một số những cái điểm. So that your business will continue to be good. Và từ đó thì cái business của các bạn mới có thể tiếp tục tốt được. And there are some customers that just wanted you to listen to them all the time. Và sau đó là có rất là nhiều những cái người khách hàng người ta muốn là các bạn lắng nghe họ. And then you need to be like care for the person. You need to build that relationship where they get you to start talking, get them to start talking, telling you your problem so that you can solve the problem. Vậy thì đây là cái lúc mà các bạn cần phải xây dựng những cái mối quan hệ, phải có được cái sự tin tưởng cao, sau đó là có được những cái cuộc nói chuyện với nhau và các bạn có thể giúp họ giải quyết được vấn đề. So you realize that actually there are just different ways of selling. Vậy thì chúng ta có thể nhận ra được rằng là nó chỉ là những cái cách khác nhau của bán hàng. Example, if you are a counseling person. Ví dụ như các bạn là một cái người bán hàng theo kiểu tham vấn. You never thought of focusing on result. Chúng ta không bao giờ nghĩ về cái việc là bán hàng mà phải tập trung vào cái kết quả cả. That's the reason why I always been talking about awareness before change. Đấy là cái lý do tại sao mà tôi luôn luôn nói về cái nhận thức trước khi thay đổi. If you are aware of it, you know what to change. You need to be able to adjust yourself. Nếu mà các bạn biết nhận thức được về cái điều đó thì các bạn biết là cần phải thay đổi như thế nào thì chúng ta từ đó chúng ta mới biết được là chúng ta nên điều chỉnh bản thân như thế nào. You know that I want to share, and I believe that every business that you're in. Và tôi tin được rằng ở bất cứ cái business nào các bạn đang ở trong đó. Any products that services that you're selling. Kể cả bất cứ cái sản phẩm hay dịch vụ nào các bạn đang bán. You just need to be aware that there are 6 different ways. Thì các bạn cần nhận thức được rằng là nó có 6 cái cách khác nhau. 3 of them for you to get faster result. 3 trong số đó để có thể giúp bạn đạt được cái kết quả nhanh. The other 3 of them is relationship driven. Và 3 trong cái số đó là tập trung vào những cái mối quan hệ. So whichever way. Vậy thì bằng cái cách nào đi chăng nữa, there's no wrong or right. Thì nó không có đúng hay sai ở đây. It is the questions of what you want to achieve. What is your objective with the persons that you are working with. Vậy thì cái câu hỏi ở đây đặt ra rằng là đâu là cái thứ mà mình muốn đạt được, đâu là cái mục tiêu của bạn với cái người mà mình đang nói chuyện. What kind of products and services you're offering? Bên cạnh đó thì đâu là cái sản phẩm dịch vụ của bạn đang bán là cái gì? And every time when you understand your own situation. Và bất cứ khi nào nếu mà các bạn hiểu được cái tình huống hiện tại của mình. What is expected from your customers? Vậy thì bên cạnh đó thì đâu là những cái kỳ vọng của khách hàng? Well, then you were able to make your changes, right? Thì từ đó chúng ta mới có thể là có được những cái sự thay đổi. And you can learn whatever that is doing. You got to learn the right thing, right? That's all. Thế nên là tất cả những cái thứ gì chúng ta cần làm và chính là chúng ta phải học những cái điều đúng đắn một cách đúng đắn. So remember the 6 different methods that I spoke about the last 2 days. Vậy thì hãy nhớ về 6 cái phương pháp mà tôi vừa mới nói với các bạn về 2 ngày vừa qua. I hope that it helps you to be even more aware. Tôi hy vọng rằng nó sẽ giúp cho các bạn nhận thức được nhiều hơn. So that when you need to change, you know what to change. Thế nên là sau đó nếu mà các bạn muốn thay đổi thì các bạn biết là sẽ thay đổi như thế nào. Alright. So this is a time that I felt that most of you here would have done your STM report. Và tôi cũng biết được rằng là bây giờ là cái thời điểm mà hầu hết các bạn ở đây đã làm xong cái bài báo cáo STM của mình rồi. So that's where you are able to read the report and understand that look here, the whole point of engagement
you are just different in the different ways. Vậy thì mình mới nhìn ra một điều rằng là nếu mà mình có đọc cái bản báo cáo thì mình nhận ra rằng ở trong bất cứ cái điểm gắn kết khách hàng nào ở trong cả một cái quá trình ấy thì mỗi cái điểm là chúng ta đều tiếp cận theo một cách khác nhau. For example, in the report, ví dụ như ở trong cái báo cáo của bạn, at closing attempt, ở trong cái việc nỗ lực chốt sale, you are a counselor. nếu bạn mà là cái nhà tư vấn ấy, So you notice that counselor at that point is not the best skill, thì chúng ta mới biết được rằng là cái nhà tư vấn, cái hình mẫu nhà tư vấn ở cái điểm này không phải là cái kỹ năng tốt nhất. because you will never focus on closing. Bởi vì là chúng ta không bao giờ tập trung vào chốt. So this is awareness to you. Thì đây chính là cái sự nhận thức cho các bạn. Now, if you tell me, if you say that, look here, Ken, I really need to be getting result. Và bây giờ ví dụ như nếu mà bạn nói với tôi rằng là này Ken, tôi thực sự là muốn là đạt được kết quả. Then you need to be able to think like maybe a painter or actors or hunters in this case. Thì ở trong những cái trường hợp như thế này, các bạn cần phải nghĩ về những cái người thợ săn, họa sĩ hoặc là diễn viên. So you see, everyone can sell. Vậy thì các bạn thấy đấy, tất cả chúng ta đều có thể bán hàng. You just need to know how to sell. Các bạn chỉ cần là biết cách làm như thế nào để có thể bán hàng mà thôi. And the world of business is all about selling. Thế nên là cái thế giới của kinh doanh ấy, nó là cái việc bán hàng. So today we spend a bit of time to talk about the three different ways of selling. Và ngày hôm nay chúng ta dành thời gian ra để nói với nhau về 3 cái cách khác nhau ở trong bán hàng. A selling methods that focus on relationship. 3 cái phương pháp bán hàng mà nó tập trung vào mối quan hệ. And what are the point of engagement that you're going to be even more effective. Và đâu là những cái điểm cực kỳ quan trọng mà các bạn cần phải thực sự là làm tốt ở những cái điểm đó. So with this, I hope that I've given you the whole new world of ways of selling. Vậy thì với cái điều đó, tôi hy vọng rằng tôi đưa cho các bạn một cái thế giới mới của cái việc bán hàng. And I know that when I use the word selling, some people are not very comfortable. Tôi biết được rằng nhiều khi mà tôi sử dụng những cái từ bán hàng ấy thì nhiều người ta không có quá thoải mái. But the reality of life is that we need to sell. Nhưng mà cái thực tế ở trong cuộc sống đó chính là chúng ta cần bán hàng. If you can't accept if you can't accept selling, you will never be able to do business better. Nếu mà chúng ta không chấp nhận bán hàng ấy thì chúng ta không bao giờ có thể làm kinh doanh được tốt hơn. It's just that you need to have a different ways of selling and understand it well. Chẳng qua là chúng ta có những cái cách khác nhau để có thể bán hàng và chúng ta phải hiểu được nó. And if it's good, please give me a high five. Và nếu mà tốt thì hãy đưa cho tôi high five, đập tay với tôi. Yeah. So good. Now, with this, I'm sure that some of you have got questions. Và với cái điều đó thì tôi biết được rằng một vài người trong số các bạn có câu hỏi. Right, I'm going to bring up Minsan. Len, okay, Len, where are you? Vậy thì xin mời anh Linh ạ.